Đây là bánh bí đỏ, rất dễ làm và ăn rất là ngon. Bây giờ các bạn hãy theo mình vô bếp để làm món này nha. Đây là những nguyên liệu cần thiết để làm món bánh ha các bạn. Đầu tiên là mình sẽ chuẩn bị nửa quả bí đỏ như thế này. Và đây là mộc nhĩ đã ngâm nước qua 4 tiếng. Còn đây nếu mà các bạn muốn nhanh thì ngâm nước nóng nha. Còn đây là thịt luộc. Các bạn cũng có thể làm thịt tươi để bằm lên cho nó ngọt, nhưng mà làm thịt tươi nó lâu chín hơn. Và bên này là bột năng, miếng mà mình đã ngâm qua nước rồi. Còn đây là bột nếp ha. Còn đây là bơ lạc này các bạn. Bỏ bơ vô nó thơm lắm các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ xắt nhỏ cái bí đỏ ra để mình hấp ha. Và các nguyên liệu như thế này mình sẽ xắt ra hết. Nếu mà các bạn nào xắt được nhỏ thì xắt, mà không được thì chúng ta sẽ bằm với lại mà dùng máy xay sinh tố xay cho nó dễ ha. Nhưng mà mình thì mình sẽ xắt như thế này. Đó, bây giờ mình cho dầu nóng là mình sẽ cho một chút bơ lạc vô để mà xào qua cái nguyên liệu này cho nó thơm và khi hấp nó nhanh chín ha các bạn. Sau khi mà hành nó đã thơm rồi thì chúng ta cho các nguyên liệu đã băm nhỏ vô xào chung ha. Bây giờ cho nêm nếm cho vừa đường, bột nêm, muối, cho nó vừa ăn ha. Còn phần bí đỏ này thì chúng ta sẽ cho vô sửng và hấp lên, lúc nào nó chín là được ha. Sau khi bí đỏ đã chín thì chúng ta sẽ cho một chút bơ lạc vô cái tô này, và chúng ta sẽ cho bí đỏ vô và chúng ta sẽ dầm cái bí đỏ ra cho nó nhuyễn để làm bột ha các bạn, để chúng ta làm bột dát bánh ha. Chúng ta làm chung với bơ, bỏ bơ vô nó sẽ béo và nó sẽ thơm lắm luôn các bạn. Các bạn nào không mua được bơ thì các bạn cho một chút sữa đặc ha, sữa ong thọ đó các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cho thêm bột năng vô, khuấy đều lên ha. Tiếp theo là chúng ta sẽ cho bột nếp vô để nhào bột. Nhào đến lúc nào mà chúng ta sẽ cảm thấy cái bột á nó không có bị nhão nữa, nó mềm mịn là được ha. Chúng ta cứ đổ bột từ từ vô và chúng ta nhào đều ha. Các bạn làm cái nơi như này cũng nhớ là rửa sạch tay nha. Nhào đều lúc nào bột khô là mới được. Đó, nhào một lúc thì bột đã khô rồi đó các bạn. Bây giờ chúng ta chuẩn bị đi cho ra để chúng ta sẽ chia thành những phần nhỏ và để làm nhân vỏ bánh bao ha. Chúng ta sẽ chia thành những phần bằng nhau, sau đó thì chúng ta sẽ dò nó lại như thế này để cho nó thành một cái hình tròn. Sau đó thì chúng ta sẽ ấn một lỗ ở chính giữa. Ấn một lỗ để chính giữa để cho nhân vô ha. Chúng ta cho nhân vô trong. Nhân mà lúc đã xào lên thì hấp nó sẽ nhanh chín hơn. Bởi vì bột này là bột nếp, chỉ cần hấp khoảng 20 phút là nó chín đó các bạn. Không hấp lâu đâu. Bột nếp nó sẽ rất là dẻo luôn á, ăn rất là ngon. Cái này là trẻ em ăn được luôn nha các bạn. Sau khi cho nhân vô thì chúng ta sẽ xoa đều một lần nữa cho nó tròn cái bánh ra là được ha. Như vậy là ok rồi luôn rồi đó. Và sau khi chúng ta làm thì mình được 5 cái bánh này. Đã hoàn thành 5 cái bánh, chúng ta dùng cái sống dao á các bạn. Chúng ta sẽ khứa thành những cái đường như thế này để làm thành giống như một quả bí đỏ ha các bạn. Đó, đẹp chưa nè. Lấy cái sống dao đó các bạn. Chúng ta khứa thành những đường như thế này. Lúc hấp lên nhìn đẹp luôn á các bạn luôn á. Nhìn giống trái bí đỏ luôn á ha.
Sau khi đã làm xong bánh thì chúng ta sẽ rưới lên một chút dầu ở trên cái phần vỏ bánh này để cho cái vỏ bánh nó được bóng và đẹp ha. Cái da vỏ bánh nó sẽ mịn hơn. Các bạn chuẩn bị những tờ giấy trắng này cho mình và bỏ ở phía dưới cái bánh bao này để nó không có bị dính cái những hấp nha các bạn. Tại cái bột nếp này nó dẻo, nó dính đó. Không có dùng giấy viết rồi đâu. Sau bây giờ mình sẽ cho vô xửng và hấp 20 phút nha các bạn. Đây là thành quả sau khi hấp 20 phút của mình nè. Bánh nó đã có màu rất là đẹp, giống y chang trái bí đỏ luôn ha. Bánh này ăn rất là ngon, các bạn hãy làm thử một lần ăn rồi biết ha. Nếu các bạn yêu thích kênh của mình thì hãy nhớ đăng ký kênh và nhấn chuông nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip này nha.